Bài 2, hiệu chỉnh cấu trúc bảng. Lưu ý, cần phải xác định đang đặt con trỏ ở cột dòng nào trước khi hiệu chỉnh. Khi đặt con trỏ vào bảng cần hiệu chỉnh, thì trên thanh thẻ sẽ xuất hiện thẻ Table Tools, chứa các công cụ giúp bố cục, thiết kế và hiệu chỉnh bảng gồm có nhóm công cụ Design và nhóm công cụ Layout. 1. Thêm cột. Đặt con trỏ ngay trong vị trí cần thêm cột vào thẻ Table Tools. Click chọn thẻ Layout. Trong vùng Row và Column ta chọn Insert Left tạo cột mới bên trái con trỏ, Insert Right tạo cột mới bên phải con trỏ. Thêm dòng. Đặt con trỏ ngay trong vị trí cần thêm dòng vào thẻ Table Tools. Click chọn thẻ Layout. Trong vùng Row và Column ta chọn Insert Above tạo dòng mới bên trên con trỏ, Insert Below tạo dòng mới bên dưới con trỏ. Đối với tạo dòng mới ở dưới cùng, ta đặt con trỏ ngay ô cuối cùng của bảng, nhấn phím Tab thì một dòng mới dưới cùng sẽ được tạo ra. 3. Thêm ô. Đặt con trỏ ngay trong vị trí ô cần thêm ô vào thẻ Table Tools. Click chọn thẻ Layout. Trong vùng Row và Column, click chọn nút Insert Cell. Khi đó hộp thoại Insert Cell hiện ra, gồm có các tùy chọn sau: Shift Cell Right, đẩy ô mới tạo qua bên phải; Shift Cell Down, đẩy ô mới tạo xuống dưới; Insert Entire Row, chèn cả một dòng mới; Insert Entire Column, chèn cả một cột mới. 4. Xóa bảng. Đặt con trỏ ngay trong bảng vào thẻ Table Tools. Click chọn thẻ Layout. Trong vùng Row và Column, click chọn nút Delete sổ xuống. Click chọn Delete Table để xóa bảng. Lưu ý, nếu ta quét khối chọn hết cả bảng, sau đó nhấn phím Delete trên bàn phím thì chỉ có thể xóa nội dung văn bản bên trong bảng mà thôi. Xóa cột dòng ô. Đặt con trỏ trong dòng hoặc cột cần xóa, hoặc chọn cả dòng cột ô cần xóa vào thẻ Table Tool. Click chọn thẻ Layout. Trong vùng Row và Column, click chọn nút Delete sổ xuống. Chọn các tùy chọn sau: Delete Column xóa cột, Delete Row xóa dòng, Delete Cell xóa ô. Lưu ý, khi xóa ô Delete Cell thì sẽ xuất hiện hộp thoại Delete Cell với các tùy chọn sau: Shift Cell Right xóa và đẩy ô qua bên phải; Shift Cell Down xóa và đẩy ô xuống dưới; Delete Entire Row xóa cả một dòng; Delete Entire Column xóa cả một cột. 6. Merge Cell. Khi nhiều ô dồn thành một ô, Cell ô merge dồn nén lại thành một khối. Bước 1, chọn các ô cột hoặc dòng cần merge. Bước 2, vào menu Table Tool, click chọn menu Layout. Trong vùng merge, click chọn nút Merge Cell. Split Cell. Khi một ô biến thành nhiều ô, lệnh này ngược lại với lệnh Merge Cell. Bước 1, đặt con trỏ ngay trong ô cần Split. Bước 2, vào menu Table Tool, click chọn menu Layout. Trong vùng Merge, click chọn nút Split Cell. Khi đó hộp thoại Split Cell hiện ra, nhập số cột vào ô Number of Column và nhập số dòng vào ô Number of Row. Lưu ý, ô Merge Cell Before Split, nếu đánh dấu chọn vào ô này sẽ thực hiện lệnh Merge Cell trước và sau đó mới thực hiện lệnh Split Cell các ô đang chọn. 8. Split Table. Bước 1, đặt con trỏ ngay vị trí dòng cần tách bảng ra. Bước 2, vào menu Table Tool, click chọn menu Layout. Trong vùng Merge, click chọn nút Split Table. Khi đó bảng mới sẽ được tách ra từ bảng cũ ngay vị trí dòng có con trỏ.